Xin chào các bạn đã đến với kênh của Sống với Khôi and Kelly. Mình là Khôi. Xin chào, em là Kelly. Hôm nay Khôi và Kelly sẽ bắt đầu một hành trình lái xe từ Nam Cali, San Diego đến June Lake là Bắc California. Lái xe hành trình này bình thường là chỉ có 6 tiếng thôi, nhưng mà Khôi với Kelly mất tới 9 tiếng đồng hồ. Why did it take us 9 hours to get to June Lake? Well, because it's not about the destination, it's about the journey, right? And right. luckily, along the way for this journey, we had so many stunning views, and we just cannot wait to show you guys. So stick with us to get a glimpse of what we saw along the way. Xin chào các bạn, bây giờ hiện tại là 3 giờ sáng. Bây giờ mình xuất phát từ nhà đi lên đường. Ok. Point at the map and we'll get there somehow. The sky ain't falling, let's get out of this town. Our time is vital and we're making it count. Doing what we can to show them who we are now. Okay, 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 yeah, yeah. Let's show them what we're made of, let's show them who we are. Okay, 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 yeah, yeah. Don't aim for the clouds, we gotta shoot for the stars. We got tonight, yeah, yeah, we got tonight. We got it going on and we're feeling alright. This is our time, okay, now is our time. We're doing what we want and we're feeling alright. Các bạn ơi, bây giờ là 7 giờ sáng. Mặt trời vừa mới mọc qua bên cái núi. Các bạn thấy mặt trời vừa mới mọc lên cái núi. Khôi với Kelly hồi nãy lái tới đây mặt trời chưa mọc mà mệt quá rồi, đuối quá rồi, cho nên đậu xe giữa chỗ này để mình nghỉ ngơi chút xíu. Bây giờ Khôi thì lấy sức lại rồi, hơi tỉnh rồi. Bây giờ Khôi bắt đầu lái nữa lại. Highway 395 is actually designated as a scenic highway, meaning that there are large portions where you pass through memorable landscapes with no visual intrusions. And I have to say, you guys, it was beautiful. Con đường 395 này rất là đặc biệt ở nước Mỹ, tại vì ở bên trái của mình thì mình có thể thấy địa điểm cao nhất nước Mỹ là Mount Whitney, còn bên phải là bạn có thể thấy địa điểm thấp nhất nước Mỹ là The Death Valley. Thưa các bạn, bây giờ là 9 giờ 40 phút sáng. Bây giờ mình đang ở một cái a small town, right? Là một cái huyện nhỏ tên là Bishop. Thì mình hẹn gặp bạn của mình ở một cái tiệm bánh ở đây để bạn mình từ LA, còn mình từ San Diego, thì mình chạy tới đây là hẹn gặp cái tiệm bánh này. Tiệm bánh dễ thương không các bạn? The bakery. It's pretty cute. Yeah. So Kelly, what do you think about the drive so far? Wow, the drive is beautiful. And those memorable landscapes we Yeah. were talking about when we switched over to the Highway 395, I mean, it's like you're surrounded by mountains and these wide open fields. It's just starting to feel very relaxing and almost kind of meditative. This is right? our first time driving on 395. It is, yeah. Khôi với Kelly đã trên con đường khoảng 8 tiếng rồi mới đến cái tiệm bánh này, nhưng mà it doesn't seem that like long. It doesn't seem very long. Yeah. I think we were getting excited. I think that's why, right? tại lâu rồi Khôi với Kelly chưa có đi lái xe đường dài giống như vậy. Tại vì các bạn cũng theo dõi vợ chồng mình, các bạn cũng đã biết là xe của Khôi với Kelly đã bị hư. Thì với lại bệnh Covid thì Khôi với Kelly không có đi ra ngoài đường nhiều. Thì cái chuyến đi này là chuyến đi đầu tiên cũng rất là lâu, khoảng 6 tháng rồi chưa có đi chơi. Thì cái chuyến đi này
Koike rất là hào hứng cho nên không thấy lái xe đường dài mà không thấy lâu. Yes. Yeah. And the excitement got so real when we made it to this little bakery, right? Yeah, this bakery, it smells so good when you drive up and it looks very Yeah. unique. It's very unique. You don't find places like this very often, only in a small town. So this little bakery has been nestled in this small town called Bishop, I think for over the past 80 years. Wow, họ đã bán bánh hơn 80 năm rồi các bạn. And it's only about, I would say, an hour outside of our main destination. Đúng rồi, cái tiệm này là khoảng 1 tiếng, còn 1 tiếng nữa là tới cái địa điểm của mình. Cho nên Khôi với Kelly hẹn gặp bạn ở đây để ăn sáng, tại vì lái xe nguyên đêm rồi, rất là đói. Wow. Oh, sorry. Wow. What is that? It's called pumpkin puller. Pumpkin bread? Oh my goodness. So we stopped for breakfast at this bakery, and I did a little bit of digging, a little bit of research. I found something out that I think is so What cool. is it? So they actually use, in their recipes, they use well water Wow. from their extremely gorgeous nature backdrop of the Sierra Mountains. So the Wow. water being used in this bread and these pastries is coming from the mountains. Wow, đặc biệt cái tiệm bánh này là họ dùng nước từ cái nước giếng của ngọn núi Sierra Mountain gần There's a gần. croissant or a bagel. So which one do you want to get? She got a big. I was about to get one of each, but now I'm just gonna think. Chỗ này rất là thú vị các bạn. Kelly chắc sẽ mua một cái bánh mì breakfast đó, có trứng với lại ham trong trọng. Còn Khôi thì mua donut. Khôi thì thích ăn ngọt với lại cà phê. Cái này là classic donut, Khôi có mua ở đây. Bây giờ thì tụi mình sắp hàng tính tiền. Đây là bạn Susan. Bạn Susan là bạn gái của bạn Vi của mình. Susan is a master of inventing new recipes, Yeah. and she always finds the best sauces at the grocery store to try. Yeah, she also showed us like the coolest app during the trip where we could use the iPhone to locate like the Milky Way and different constellations and stars. So mọi người đang ăn sáng. Đây là bạn của mình tên là Vi. Thì Vi là người bạn đã tổ chức cái chuyến đi này để hẹn gặp mấy người bạn từ cấp 3 của Khôi. Thì Vi với Khôi là đã quen biết nhau hơn 10 mấy năm rồi. What I love about V is that he's always making us laugh, and he knows all the cool slang that the kids use these days, so he makes sure that we all are staying cool. Mới ăn uống xong, uống cà phê xong, bây giờ tỉnh táo rồi. Bây giờ mình còn lái 1 tiếng nữa để tới cái khu vực cắm trại. Rồi dựng trại lên rồi mình muốn làm như làm trong ngày. Thì tới đó rồi nghỉ ngơi chút xíu. Thì bây giờ mình bắt đầu lái xe tiếp. Cái này là cái tiệm bánh với lại tiệm cà phê rất là dễ thương, rất là ngon, bán đủ loại bánh luôn các bạn. Cái này là quốc lộ nè, trong con đường giống như Việt Nam mình đi trên quốc lộ á, có rất nhiều tỉnh với thành phố mình đi ngang qua. Thì cái này là cái tỉnh nhỏ thôi. So what do you think of this place? I think this place is so cute. I love this place. If we're able to, I'd actually love to stop here again on the way home. There's not many places you find like this. This is awesome. During road trips, we like to stop about every 2 hours or so for gas. This way we can fill up the tank, let our car rest, stretch our legs, and switch drivers if we feel like we need to. We also like to use this time to clean our windshield and throw away any trash in the car. It's just more comfortable to keep everything clean during a long drive. That's right, because there's a lot of bugs that's on your lot. like windshield. So A it's good lot to of like bugs. clean it up every once in a while. We'll show the world who we are. 'Cause yeah, we made it this far. Show the world who we are. 'Cause yeah, we made it this far. We got tonight. Yeah, yeah, we got tonight. We got it going on and we're feeling alright. This is our time. Okay, now is our time. We're doing what we want and we're feeling alright.
Mình gần tới cái chỗ cắm trại của mình rồi, nhưng mà mình đi ngang qua cái trạm nghỉ này để nghỉ một lát và đi restroom. Mình là bây giờ là coi như là mình đang ở miền Bắc của Cali rồi, cho nên rất là nhiều cây thông, rất là đẹp, trời rất là tốt và không có mây luôn. Bây giờ là rất là đẹp. Quay cho các bạn xem. Bây giờ chỗ này cho tới cái chỗ mà mình cắm trại kêu là Old Ridge Campground, đó là khoảng 10-15 phút. Thì tới đó thì xong một cái chuyến đi hành trình từ San Diego cho tới cái chỗ mà mình cắm trại. Turn right onto North Shore Drive. In 3/4 of a mile, turn left onto June Lake Beach Road. Bây giờ là đúng 12 giờ. Mình xuất phát San Diego từ 3 giờ sáng, bây giờ tới đây là 12 giờ, là 9 tiếng. 9 hours, babe. 9 tiếng. So fast, maybe. Yeah. Almost. Keep left onto June Lake Beach Road. Oh my god. Hello. I have a reservation. What site number? Just want to make sure it's ready. Okay, the site number is. Sorry, I'm looking for that. 098. 98. Yeah. Okay, it's ready. It's ready? Okay. Cái này là cái bản đồ của cái chỗ này. Thì mình bây giờ mình kiếm cái chỗ site của mình là site 98. Should we back up too? Or should I park in this one? Đây là chỗ cắm trại của mình. Bạn của mình hello V, hello Susan. Hai người họ đang cắm cái lều. Later we can do a welcome to my crib. Yeah. We're just building our new home. Thì Khôi với Kelly sẽ cắm lều ở đây. Mình thì còn hai người bạn nữa. Đi từ Sacramento tới đây là khoảng 4-5 tiếng. Thì họ chưa tới. Một chút nữa họ tới thì chắc họ cắm lều ở chỗ này. 3 cái lều. Các bạn nghĩ chỗ cắm trại này như thế nào? Các bạn nhớ bình luận ở dưới cho Khôi với Kelly biết nha. Các bạn này là Nai, rất là gần. Wow. It's so close. They never get this close, you guys. Yeah. I think he wants our lunch. It's not Geo, bro. What's that phone? Damn it. That was definitely not. Is this getting milk? Oh shoot, there's four. So the sun is about to set on our first day, and we just wanted to show you guys the sunset. It's, I don't know if you can see it in the camera, the sky is really pink and it's just very, very beautiful. We've had a great day and we're really looking forward to the rest of the trip. Wow, what a day, Kelly. Yes, it was a great day. It But was it's very tiring. very tiring. We were exhausted, but honestly, it was chill. Like, Yeah. you know, we were just relaxing, and we ended the day with some delicious pasta that V had prepared for us. So, so good. Yeah, and we spent a little bit of time at the June Lake, a little bit of time, but we really just made some plans for day 2. which is very exciting. Very exciting. Khôi với Kelly với lại các bạn đi tìm suối nước nóng để ngâm mình thử. Thì Khôi với Kelly chưa bao giờ đi qua suối nước nóng. We never been to hot spring, right? This Never. is your first time? First time. Yeah, so các bạn hãy đón xem cái video kế tiếp.
That's right. Yeah, be on the lookout for the next video, and we will visit some hot springs like we said. We'll introduce you guys to some To more new friends. of our old-time friends, and we will get to show you June Lake up close. Và cảm ơn các bạn đã xem video này của vợ chồng mình. Các bạn nhớ like và đăng ký kênh cho vợ chồng mình nhé. Xin chào. Xin chào. Should we take a picture of us?